萧炎成功炼制出破宗丹，手握筹码的他，黑角域各方势力也皆为菩提化体弦而来，各方势力的混战也随之引爆。Thấy vậy, Tiêu Viêm nhìn hắn ta gần giọng nói, quả nhiên là ngươi, không ngờ tên phản đồ nhà ngươi vẫn còn sống, thật sự là ngoài ý muốn. Đây chính là nhờ có ngươi đấy, sư đệ tốt của ta, nếu không có ngươi, ta cũng khó mà đạt tới thực lực như thế này. Hôm nay ta sẽ cho ngươi nếm mùi đau khổ. À đúng rồi, ta suýt chút nữa quên mất, lão bất tử kia bị hồn điện nắm trong tay. Sao rồi, lão ta không phải là đánh giá ngươi rất cao sao? Nghe vậy, ngọn lửa màu xanh biếc trên người Tiêu Viêm trong giây lát bùng phát ra, độ nóng kinh khủng tràn ngập mảnh chân trời này. Vào giờ khắc này, sau khi bị Hàn Phong khơi dậy đau trong lòng, Tiêu Viêm lại một lần nữa thể hiện sự phẫn nộ cùng cực trong tâm trí mình. Bất chợt, một sự lạnh khốc hiện lên, thanh âm Tiêu Viêm gần giọng quát: Hàn Phong, không tay lấy mạng tên phản đồ bất nghĩa nhà ngươi, Tiêu Viêm ta thề không làm người. Sư đệ thật đúng là táo bạo, chẳng qua nếu ngươi muốn lấy mạng ta còn phải xem xét ngươi có đủ tư cách không đã. Nghe vậy, phía xa kia, Tiểu Y Tiên đột nhiên gần giọng đáp: Hắn có lẽ không có, nhưng mà ta có. Thấy Tiểu Y Tiên lên tiếng, Hàn Phong cười mỉa mai nói: Tiểu sư đệ, duyên của ngươi với cô nàng này, ngay cả sư huynh ta cũng rất là bội phục. Có điều, bao giờ thì ngươi mới có thể dựa vào sức mạnh của chính mình đây? Sư huynh, một chút tiểu xảo đó không cần phải dùng đến đâu. Ngươi bây giờ người không ra người, quỷ không ra quỷ, còn là đan hoàng của Hắc vực hay sao? Mấy năm không gặp, ngươi vẫn xảo quyệt như trước. Không biết thực lực ngươi có như thế không? Điều này sư huynh cứ tới thử là biết. Ngươi thật sự nghĩ bằng vào ba người các ngươi có thể đối phó được với chúng ta sao? Nếu như ba người bọn họ đủ rồi, vậy thêm cả lão phu thì sao? Dứt lời, thân ảnh Tô Thiên từ từ hiện ra trước mắt, sau đó thanh âm của ông lại tiếp tục vang lên nói: Hàn Phong, không ngờ người chẳng những còn sống mà thực lực còn đột phá tới đấu tông, quả nhiên là ngoài sức tưởng của ta. Được như vậy cũng là nhờ phúc của các ngươi cả đấy. Có thể lấy mạng ngươi một lần, đương nhiên có thể tiễn ngươi đi lần thứ hai, cho nên ngươi cũng không cần đắc ý vậy đâu. Thấy Tô Thiên trưởng lão tới, Tiêu Viêm thấp giọng nói: Đại trưởng lão, tại sao người cũng tới? Linh hồn phân thân bên kia đã tiêu thất, vì thế ta liền đi theo ấn ký mà ngươi lưu lại mà tới đây. Tiêu thất ư? Nghe vậy, Tiêu Viêm giật mình, anh ấy cảm nhận được linh hồn tên kia đã tăng vọt. Ánh mắt vừa nhìn về phía tên kia, cũng là lúc thanh âm hắn ta vang lên nói: Kha kha, đa tạ chư vị đã hỗ trợ. Nghe vậy, Mạc Thiên Hành thần sắc có chút nặng nề nói: Chư vị, hiện giờ cũng không phải là lúc để tranh giành, hẳn tất cả ở đây đều có hứng thú đối với bồ đề hóa thể tên kia. Nếu như đã vậy, tại hạ thấy sao ta không trực tiếp đoạt lấy nó từ tay Ưng lão quái, lấy được nó chúng ta sẽ tính tiếp. Các vị thấy sao? Ý kiến của Mạc tông chủ cũng không tồi. Như vậy đi, bốn người chúng ta ra tay, dùng tốc độ nhanh nhất đem lão giải quyết. Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ liếc mắt nhắc nhở người bên cạnh mình phải cẩn thận. Đám người kia tùy thời đều có thể trở mặt bất cứ lúc nào. Thấy thế, mọi người liền gật đầu. Lúc này, tình hình ở tại Sơn Cốc hết sức căng thẳng, phe lấy Ưng Sơn lão nhân toàn bộ đều là cường giả, mặt ai cũng đầy sát khí. Sau một hồi tính toán, thân thể thoáng động, Ưng Sơn lão nhân đã liền phóng người đi. Tuy nhiên, thân hình vừa động, hắn ta đã bị Mạc Thiên Hành chặn đầu. Sau đó, thanh âm tên kia vang lên quát: Ưng lão quái, đem bồ đề hóa thể tiên giao ra đây, nếu không, đừng hòng rời đi khỏi nơi này. Nghe vậy, tên kia chẳng hề đáp lại, thân hình một lần nữa đảo qua chỗ khác. Thế nhưng, hắn ta đã liền bị Tiểu Y Tiên đuổi theo, công kích từ trên người nàng phóng ra, bắn thẳng về phía trước, tạo ra dư chấn cực kỳ mãnh liệt. Không còn đường chạy, Ưng Sơn lão nhân liền quay đầu, thì ngay lập tức Tô Thiên trưởng lão đã lao tới. Thế thế, Ưng Sơn lão nhân cũng liền dùng quyền đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, cả hai đã liền bị chấn bay ngược lại. Vừa khi ổn định thân thể, hắn ta đã liền lao đi. Tuy nhiên, Hàn Phong cũng nhanh chóng chặn đầu, một quyền liền mạnh mẽ cùng Ưng Sơn lão nhân ngạnh kháng. Ngay lập tức, một vụ nổ liền làm cả hai chấn bay ra xa. Thế vậy, Hàn Phong cười lớn nói: Không hổ là cường giả thành danh đã lâu của Hắc vực, chỉ có điều hôm nay ngươi không thoát được rồi. Nghe vậy, Ưng Sơn lão nhân thoáng trầm tư, sau đó một chiếc hộp trong suốt liền xuất hiện trên tay. Nhất thời, hắn ta quát lớn nói: Cầm lấy rồi đi đi, lão phu sẽ nhớ kỹ ân oán ngày hôm nay. Dứt lời, hắn ta liền đem theo chiếc hộp kia ném thẳng lên trời cao. Thế vậy, toàn bộ người ở nơi đây đồng thời lao lên. Lúc này, tất cả dùng tốc độ nhanh nhất liền hướng về phía chiếc hộp đang lơ lửng giữa không trung. Tuy nhiên, trong quá trình đó, để bảo vệ người phe mình lao lên đoạt lấy bồ đề hóa thể tiên, một màn va chạm cực kỳ quyết liệt đã nổ ra. Nhất thời, giữa không trung, công kích bay ra loạn xạ. Lúc này, tất cả tự như một cuộc hỗn chiến, không có bên nào nhường nhau hết. Bất chợt, trong tình huống đó, Tiêu Viêm đã có được không gian, nhờ thế, anh ấy có thể dùng hấp lực và thu lấy chiếc hộp kia vào trong tay. Thế vậy, đám người bên phía Tiêu Viêm rất nhanh lui lại, bao quanh người anh ấy, sau đó thân hình liền hướng về đối thủ. Nhìn Tiêu Viêm, Hàn Phong sắc mặt âm trầm, y khẽ vất tay,
cường giả ma viêm cốc liền bay theo lên trời, bao vây Tiêu Viêm lại bên trong. Chứng kiến Hàn Phong hành động, Mạc Thiên Hành cũng lập tức dẫn theo cường giả Hắc Hoàng Tông tới bao vây mấy người Tiêu Viêm lại. Thấy đám người Mạc Thiên Hành liên kết với Hàn Phong, Tiêu Viêm cười nhạt nói: "Mạc tông chủ, ngài thực sự có ý muốn ra tay với chúng ta sao? Nếu ngài lùi lại, Tiêu Viêm nhất định đem phá tông đan dâng lên cho ngài. Mạc tông chủ, đừng nên nghe theo tiểu tử này, hắn rất giảo hoạt. Nếu như Mạc tông chủ thực sự không tin ta, vậy thì Tiêu Viêm có thể đem đan dược giao cho ngài ngay tại đây, thế nào?" Đến đây, Mạc Thiên Hành thoáng dừng lại, thế nhưng đột nhiên Hàn Phong truyền ra một đạo âm thanh cho hắn ta hứa hẹn một điều gì đó. Bởi vậy, cái tên Mạc Thiên Hành kia đã từ chối lời đề nghị của Tiêu Viêm. Ngay lập tức, đám người này liền hướng về phía Tiêu Viêm công kích. Thấy thế, Tiêu Viêm hít sâu một hơi, trong đôi mắt đen đột nhiên nảy lên một tia nhìn nóng rực, trầm giọng nói: "Mọi người, chúng ta chuẩn bị đại chiến một trận đi." Nghe vậy, Tô Thiên, Tiểu Y Tiên cùng Tử Nghiên ở bên cạnh đều khẽ gật đầu. Đối phương mặc dù nhân số đông hơn, thế nhưng bọn họ bên này lực chiến đấu trung bình lại mạnh hơn rất nhiều. Bởi vậy, tất cả đều không chút nào sợ hãi. Còn Hàn Phong, hắn ta thoáng nhìn sang Ưng Sơn lão nhân, đang định nói gì thì Ưng Sơn đã quát lớn nói: "Đừng mơ tưởng đến việc lôi kéo lão phu, các ngươi muốn thì cứ tận lực mà đánh đi." Nói xong lời này, Ưng lão liền lao thẳng vào sâu trong dãy núi kia và biến mất. Thấy vậy, Tô Thiên trưởng lão nhẹ giọng nói: "Cẩn thận một chút, lão gia hỏa này vô cùng giàu hoạt." "Đúng vậy, có thể hắn ta muốn chở chúng ta lưỡng bại câu thương. Không phải lúc lo lắng chuyện này, chúng ta dọn dẹp đám người kia trước. Kéo dài thời gian, chúng cường giả của Tiêu môn cùng Già Nam học viện sắp tới rồi." Lời nói của Tô Thiên vừa dứt, ở phía xa từng đạo âm thanh xé gió vang lên, từng nhân ảnh chậm rãi xuất hiện. Đây không phải ai khác mà chính là Tiêu Lệ. Thấy nhị ca tới mang theo đông đảo cường giả, Tiêu Viêm khẽ cười. Còn phía xa, Hàn Phong sắc mặt táo tợn lạnh lùng nói: "Một đám ô hợp mà thôi, Tô Thiên cùng nữ tử kia để ta cùng với Mạc tông chủ ngăn trụ. Phương Ôn, người dẫn các cường giả ma viêm cốc vây bắt Tiêu Viêm, chỉ cần đoạt lấy bổ đề hóa thể tiên, không cần quan tâm tới cái mạng của hắn." Câu nói của Hàn Phong vừa dứt, một cỗ khí thế mạnh mẽ tràn ngập âm lãnh phóng ra. Sau đó, đám người Hắc Hoàng Tông cùng ma viêm cốc liền hướng về phía đối phương giao chiến. Phía bên kia, Tiêu Lệ dẫn theo cường giả cũng lập tức đối chiến. Giữa không trung, từng đòn tuyệt sát cũng liền đánh ra, làm nơi đây như bùng cháy bởi công kích kinh người. Còn Hàn Phong nhìn về phía bốn người Tiêu Viêm, thanh âm hắn ta vang lên nói: "Đem bồ đề hóa thể tiên giao ra, ta có thể tha cho các ngươi một mạng." Dựa vào nhân cách của ngươi lại nói ra những lời này, xem ra ngươi đối với việc muốn ăn không chúng ta đúng là ôm kỳ vọng quá lớn rồi. Nghe vậy, Hàn Phong không nói gì, nhìn Phương Ôn, thanh âm vang lên nói: "Phương Ôn, ngươi dẫn nhị trưởng lão cùng tam trưởng lão đến đối phó Tiêu Viêm, hẳn không vấn đề gì chứ?" "Tiên sinh yên tâm, ta chắc chắn sẽ đem bổ đề hóa thể tiên đoạt lại. Không được khinh suất, năm đó ta cũng từng phải chịu thiệt thòi lớn." Nghe vậy, Phương Ôn liền hướng ánh mắt về phía Tiêu Viêm, tràn đầy nghịch ý. Còn phía xa kia, Mạc Nhan đứng phía sau Mạc Thiên Hành cười nói: "Tiểu cô nương tóc tím kia, cứ để cho con cùng với Tề trưởng lão đối phó là được." Nghe vậy, Mạc Thiên Hành gật đầu nhẹ. Còn Hàn Phong liếc nhìn một cái, sau đó thanh âm vang lên quát: "Động thủ đi, không nên tiếp tục dây dưa." Lời nói của Hàn Phong vừa dứt, một cỗ khí thế mạnh mẽ tràn ngập âm lãnh đột nhiên từ trong cơ thể y bùng phát ra. Sau đó, hắn ta ngửa mặt lên trời cười lớn. Bất chợt, theo tiếng cười đó, một luồng khí màu đỏ đen tràn ngập hắn ám liền đi vào trong cơ thể. Đến khi sung mãn nhất, hắn ta liền lao về phía Tô Thiên, trên miệng đồng thời quát lớn nói: "Lão gia hỏa, mấy năm không gặp, ta xem ngươi còn được như xưa hay không?" "Được, vậy thì tới đi." Dứt lời, cả hai liền lao về phía đối phương, đối chiến mạnh mẽ. Mỗi lần va chạm, kinh khí lại nổ vang, không gian cũng xuất hiện những vết rách. Thấy Tô Thiên cùng Hàn Phong chiến đấu kịch liệt, mục quang Phương Ngôn liền xoay chuyển nhìn về phía Tiêu Viêm. Sau đó, ba người bọn hắn lập thành một hình tam giác, chậm rãi tiến về chỗ Tiêu Viêm, bao vây lấy anh ấy. Thấy ba người Phương Ngôn hành động, Tiểu Y Tiên định trợ giúp thì Mạc Thiên Hành đã lao về phía của nàng. Bởi vậy, Tiểu Y Tiên cũng nhanh chóng vận lực trong cơ thể cùng tên kia đối chiến. Giữa không trung lại một cặp đấu quyết liệt diễn ra. Còn Phương Ngôn nhìn Tiêu Viêm, hắn ta cùng nam nhân kia lại một lần nữa xảy ra khẩu chiến. Sau một hồi, hai bên cũng động thủ. Cầm huyền trọng xích, Tiêu Viêm lạnh lùng đánh về phía Phương Ngôn. Đối diện với nó, đám người kia cũng liền đón đỡ. Thế nhưng, trong khoảnh khắc va chạm, một người đã phải lùi lại. Thấy vậy, Phương Ngôn trầm giọng quát: "Lão nhị, lão tam." Lời nói hắn ta vừa dứt, hai tên kia như hiểu ý, thủ ấn cấp tốc biến động. Nhất thời, ba đoàn hỏa diễm màu xám nhạt từ bên trong cơ thể đi ra. Một lát sau, nó trực tiếp thoát ly thân thể họ, bay vút ra. Tại vị trí trung tâm, ba người ngưng tụ lại cùng một chỗ. Nương theo ba đoàn hỏa diễm màu xám nhạt dung hợp, ngắn ngủn nửa phút thời gian, một đoàn hỏa diễm màu tím quỷ dị chậm rãi trôi nổi trên bầu trời. Nhất thời, nó liền tỏa ra bao phủ khắp nơi này, khiến không gian nơi đây tràn ngập hỏa diễm bao phủ lấy Tiêu Viêm ở bên trong. Nhìn đoàn hỏa diễm màu nâu kia, Tiêu Viêm có chút kinh ngạc, lẩm bẩm nói: "Có lẽ đây chính là Lộng Diễm Quyết."
Còn đám người kia, theo thủ ấn ngày càng biến đổi, từng luồng hỏa diễm nóng cháy cũng bạo phát ra. Thấy vậy, Tiêu Viêm cười nói: "Ba vị, dung hợp xong rồi à? Thế nhưng thương tổn cũng không nhỏ. Đoạt Bồ Đề Hóa Thể Tiên bị tổn thương một chút cũng không tính là gì. Thì ra hóa sinh hỏa được tạo thành như vậy, nhưng so với dị hỏa vẫn còn kém xa." Dứt lời, Tiêu Viêm liền thi triển Thiên Hỏa Tam Huyền Biến. Sau đó, một luồng hỏa diễm nóng rực trên người cũng bạo phát. Còn đám người kia, khi dị hỏa tỏa ra, nó liền ngưng tụ thành một con chim lớn lao nhanh về phía Tiêu Viêm. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền mạnh mẽ đón đỡ. Trong khoảnh khắc hai loại dị hỏa va chạm, con chim kia liền bị dị hỏa của Tiêu Viêm thiêu đốt, khiến nó cháy rụi. Thấy vậy, ba tên kia tiếp tục công kích. Sau một hồi, hóa sinh hỏa không làm gì được Tiêu Viêm, bởi vậy bọn họ liền dùng đòn tuyệt sát của mình, đó chính là tế hỏa. Nhất thời, một con tinh không hỏa hoàng kinh khủng cũng được tạo thành. Thế nhưng hỏa diễm của Tiêu Viêm như thiên la địa võng, ngay lập tức nó liền bao trùm lấy con hỏa hoàng kia và ngăn lại. Sau đó anh ấy liền dùng hỏa diễm thu lấy ngọn lửa giả dị hỏa kia vào trong tay. Thấy thế, Phương Ngôn liền hô lớn kêu hai tên trưởng lão kia lao lên công kích. Nghe vậy, hai tên kia cũng lập tức dùng chút sức lực còn lại lao lên. Còn Phương Ngôn, hắn ta mặc kệ hai tên kia liền bỏ chạy. Sau đó thanh âm sợ hãi vang lên nói: "Lão nhị, lão tam, lão phu sẽ tìm cốc chủ báo thù cho các ngươi." Thế nhưng đáng tiếc, Tiêu Viêm đã nhanh chóng giải quyết hai tên kia. Khi hắn ta vừa chạy đi, đã bị Tiêu Viêm ở phía sau dùng một đòn bát cực băng đánh xuyên qua cơ thể và bỏ mạng. Sau đó, Lộng Diệu Quyết từ trong nạp giới của tên kia cũng liền rơi vào tay Tiêu Viêm. Cầm lấy nó, Tiêu Viêm cười nhẹ. Đến đây thì hết tập 79/5 Đấu Phá Thương Khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.